Rồi, đây. Cái tay nhá. Ôi hai con. Hai đầu luôn. Hai con. Đây, nó bành này. Thấy chưa? Cun này. Kinh chưa? Bà ấy bảo bà ra ngoài này mà cho lợn ăn, bà gặp con rắn rất to lắm mà anh em. Phát cây thì đang phát cây rồi chạy. Đây mọi người này thì một bà lão bà ấy đang cho lợn ăn thứ, đây là bà ấy gặp một con rắn rất là to đây thì bà điện cho anh em tới để truy tìm nó mọi người nhé. Tìm đấy ở gốc cây ấy. Tìm kỹ gốc cây ổi này đúng rồi, Trên cây nó chéo linh tinh. chắc chắn đấy rồi, không phải tìm kỹ vào, cứ phải bình tĩnh tìm, không nhỡ mày dặm mà nó cắn chết ý. Dặm vào cái mất chân. Mất chân luôn. Trên gốc cây này Gà. bỏ linh tinh gì chứ. Gà thế. Đây này, nó bảo là đi qua gốc cây này là bà gặp này. Chỉ có gốc cây này chứ hai gốc cây kia. Không, đang phát đây này. Đang phát. Vậy thì tìm ở đấy nó một góc đấy này. Ui đây anh Thấy chưa? Đây này. Thấy chưa? Bóng lộn. Đây. Cái đầu nhá. Đây là đầu cắn vào tay đấy. Đây mọi người này, kinh không? Đấy, thấy không? Dân người ta gặp cắn đây này thấy luôn này. Bóng nhảy nhảy. Vừa ra xong kéo đó, ui ra kéo đây. Trời nó mưa. Kéo ra. Nhất đơn giản à. Ui. Kinh rồi. Đây rồi. Ui rồi nào. Thủ luôn này. Đây rồi. To luôn. Chưa. Quá kinh khủng luôn. Cái gì đâu nhỉ? Đây là con này vừa bò vào xong này, ướt nguyên này mọi người. Không người xem. Còn ướt nguyên đi. Nó bảo kinh nhỉ. Đây một mình. Lợn đấy, cái tay đấy. Kinh lắm. Tay ngoài nhỉ. Đây này. Đứng nước này. Túi đầu trong đấy. Có khi con này đã khát nước thì tìm nước uống ấy mọi người. Bà đang khát nước cái tìm nước uống thật. Đây là bộ mang nha mọi người nhá, mọi người nhìn. Quá đã. Cong gậy luôn này mọi người nhìn chưa? Thì mọi người biết nó nặng nào. Nặng lắm, con này mấy cân. Tay luôn này. Mấy cân còn. Cắt như thế cong luôn. Con này 3 cân đi, 3-4 cân nhỉ. Cắt tay quá nặng. Kinh. Ui chồng, nóng chưa? Tiền sớm chưa? Nào người ui rũ chưa? Này. Đi khủng khiếp không? Quá kinh luôn. To nhỉ. To. Con này đúng của cổ tay mình không bằng nó. Con này phải 2 cân nữa, 3 cân. Tôi cho nó vào túi đi chứ này. Cho túi chứ này. Cổ tay mình không bằng nó. Nhỉ. Bằng nó thế rồi anh. To mấy người. Để xem. Kinh chưa? Quá kinh. Hôm nào nó tớp phát. Đấy. Kỹ chưa? Không giật tay ra đâu. Con này nó bằng mồm nó to mọi người ạ, không thể giật được. Chắc định giật phát cho nó gãy răng đi. Thì có cơ hội sống. Con này nó cắn là phải giật phát thôi. Phăng phát nó vừa rách cái tay ra thì nó cắn. Nó tránh tiêm lọc độc vào trong mọi người. Nhưng mà kiểu gỡ. Ui dồi ôi. Gì đấy? Tí nữa nó bập vào đầu này. Đâu? Đây này, đây bên này này. Ui. Chưa? Đâu? Vẫn còn con nữa kìa. Kinh nhỉ. Nó ôi. Cái khúc kìa. Đây, nó nằm đây này. Khúc rắn này. Này. Đấy. Người này. Cái đầu đâu kìa. Cái đầu đâu ấy. Ui đây, khúc có phát tận đây này các người. Ui, bên này có nữa này. Khúc là tận đây. Dài thế. Dài lắm. Ui, con này to nhỉ. Ui, con này có đủ tấm chúa. Ui, cẩn thận nhá, cái đầu không phải rỡ cái tấm này ra. Đây rỡ tấm cái này ra, đúng không? Đúng rồi. Cắn nó bổ vào đầu anh. Từ từ đến. Ui. Đấy, người đấy. Cứ bình tĩnh thôi. Đây. Thấy không? Mọi người nhìn thấy không? Đó, rất là khôn luôn nhá. Móc cái này lên. Đấy, cái mồm đấy nè.
trên đấy tấm Đấy, tấm trên đấy. Mồm nó ra đấy. Cái bắn này khá to. gác ngang ngang. Mồm nó liền ra tay. Trườn đấy. Ý. Đó thì thấy nó rồi. Đấy. Vẫn chưa thấy. Mình nghe thấy nó thả thôi. Thấy rồi đi. Thấy chưa? Đây. Đấy, cái tay nhá. đầu. Ui, hai con. Hai đầu luôn. Hai con. Đây. Cái bành này. Thấy chưa? Cun nhỉ. Kinh chưa? Này, Chiến nào đứng bên này khênh cái tấm đấy này. Anh tránh sai mà khênh được. Đây, ôi rồi đưa về bạn đây luôn. Đấy. Đây này. Hai con nó nằm trên cái này nhỉ. Con nào cũng bóng nhẫy nhỉ. Kinh không? Khủng khiếp nhỉ. Quá khủng khiếp. Úi giời, thấy chưa? Úi giời. À không rồi. Nó là cun nhỉ. Kinh thật. Nó sợ. Dữ vậy cơ mà. Con chung với nhỉ. Ê, Bảnh như vậy cơ. Đây, quay gần những người xem nhé. Đây còn con nữa này. Đèn xe đang nằm này nhẫy nhảy luôn. Sợ thật. Cô cao nó xuống đi. Con rắn này nó không ở dưới thấp đâu mọi người nhá. Trời mưa nó sẽ ở trên cao. Tránh lụt đấy nhỉ. Ấy. đây. Rồi nó vào trong hang chậm luôn. Con tắm luôn đúng không? Nó chậm mình tắm đi. Đấy, thấy chưa? Không luôn đi. Tắm luôn này. Thấy chưa? Quá kinh khủng. Chính đỏ là nó ra nó tắm đấy, ra nó tắm mưa ấy. Tắm mưa. Mùa này mùa xuân đang chuẩn bị giao phối mà. Chuẩn bị rồi, tháng nữa nhỉ, chưa đến tháng nữa. Kìa con kia nữa kìa. Nếu mà nắng ấm không đến tháng nữa rồi mà. Kéo ra. Cho này vào túi không? Cho vào. Cho túi trước đi rồi bắt Anh kia. nhấc cái đầu ra để em cầm túi không? Dữ lắm. Không sao, Đấy. Nó bổ. Một tháng nữa tới là anh em mình sẽ sắm đèn và đi soi đêm nữa nhé mọi người nhá. Mọi người cùng chờ đón những video tiếp theo của anh em. Nhìn lên tay mình. Ngoái nó cắm nhỉ. Nhìn lên tay mình. Đấy vậy nó lại chìm luôn. Úi giời. Cầm ngắn vào. Bánh to túi ra. Cả to phát luôn. Rồi. Ơi. Bắt con này xuống như nào. Con này dữ hơn đi. Quá dã man. Con này nó cứ trâu vậy. Được không? Nó nằm trong cái ổ rá này. Đấy, quanh đây này. Đủ không? Không đủ đâu. Khi nó một Cầm chia ai nhỉ? Nó phi mầm. Kinh nhung. Đấy nhá, mấy cháu nhỏ tránh đằng sau nhá. đây rồi. Đúng chưa? Mạnh nữa. Ba con bằng nhau. Ui dồi, bỏ cái túi. Kinh nhung, mọi người nghe. Quá dữ. Châu. 3 con là góc đấy nhỉ. Ok, cho đầu ra ngoài kìa. Cái này em bỏ ra. Cái này em bỏ ra. Cho nó trườn ra ngoài đã. Thấy mọi người thấy không, nhanh không? Rắn này không đùa được. Tượt quá đã phủ ra ngoài. Kinh không? Khủng lắm. Không dễ bắt được, mọi người xem rồi mọi người cảm giác nó dễ bắt vậy thôi nhưng mà Sao mà muốn biết cái cảm giác như nào chứ. toát mồ hôi hột ở đây. Nào nó đòi chơi luôn. Rồi. Rồi, thành công rồi. Nâng cao túi lên, đừng để thấp vậy. Thấy không? Nó lại ngoài này kìa. Đấy mọi người, thì giờ anh em sẽ vào hết cái khu vực trong này để anh em truy tìm mọi người nhá. Thì có lẽ là cái video của anh em mình sẽ phải tạm dừng ở đây ấy. Thì cái thời lượng video nó có hạn này. Mọi người xem một video của anh em mình cảm yêu mến anh em mình
cho anh em một like, một chia sẻ, một đăng ký kênh nhá. Chào người nhá.